Bạn đã thấy cách tích chập hoạt động trên ảnh hai chiều. Bây giờ hãy xem cách bạn có thể thực hiện tích chập không chỉ trên ảnh hai chiều mà còn trên các khối ba chiều. Hãy bắt đầu với một ví dụ. Giả sử bạn muốn phát hiện các đặc trưng không chỉ trong ảnh xám mà trong ảnh RGB. Vì vậy, một ảnh RGB có thể, thay vì là ảnh 6x6, nó có thể là 6x6x3, trong đó 3 ở đây tương ứng với 3 kềnh màu. Vì vậy, hãy nghĩ về điều này như một chồng 3 ảnh 6x6. Để phát hiện các cảnh hoặc một số đặc trưng khác trong ảnh này, bạn tích chập nó không phải với bộ lọc 3x3 như bạn đã làm trước đó, mà bây giờ cũng với bộ lọc 3 chiều sẽ là 3x3x3. Vì vậy, bản thân bộ lọc cũng sẽ có 3 lớp tương ứng với các kềnh màu đỏ, xanh lá cây và xanh dương. Vì vậy, để đặt tên cho những thứ này, số 6 đầu tiên ở đây, đó là chiều cao của ảnh, đó là chiều rộng, và số 3 này là số lượng kênh. Và bộ lọc của bạn cũng tương tự có chiều cao, chiều rộng và số lượng kênh. Và số lượng kênh trong ảnh của bạn phải khớp với số lượng kênh trong bộ lọc của bạn. Vì vậy, hai số này phải bằng nhau. Chúng ta sẽ xem ở slide tiếp theo cách thức hoạt động của phép tích chập này, nhưng đầu ra của cái này sẽ là một ảnh 4x4. Và lưu ý đây là 4x4x1, không còn số 3 ở cuối nữa. Hãy xem chi tiết cách thức hoạt động này, nhưng hãy sử dụng một hình ảnh được vẽ đẹp hơn. Vì vậy, đây là ảnh 6x6x3, và đây là bộ lọc 3x3x3. Và số cuối cùng này, số lượng kềnh khớp giữa ảnh và bộ lọc. Vì vậy, để đơn giản hóa việc vẽ bộ lọc 3x3x3 này, thay vì vẽ nó như một chồng 3 ma trận, thỉnh thoảng tôi cũng sẽ vẽ nó như khối 3 chiều này. Để tính toán đầu ra của phép toán tích chập này, những gì bạn sẽ làm là lấy bộ lọc 3x3x3 và đầu tiên đặt nó vào vị trí trên cùng bên trái đó. Vì vậy, lưu ý rằng bộ lọc 3x3x3 này có 27 số, 27 tham số, đó là 3 lập phương. Và vì vậy, những gì bạn làm là lấy từng số trong số 27 số này và nhân chúng với các số tương ứng từ các kềnh màu đỏ, xanh lá cây và xanh dương trong ảnh của bạn. Vì vậy, hãy lấy 9 số đầu tiên từ kềnh màu đỏ, sau đó 3 số bên dưới nó cho kềnh màu xanh lá cây, sau đó 3 số bên dưới nó cho kềnh màu xanh dương, và nhân nó với 27 số tương ứng, có lẽ được bao phủ bởi khối màu vàng này hiển thị ở bên trái. Sau đó cộng tất cả các số đó lại, và điều này cho bạn số đầu tiên trong đầu ra. Và sau đó để tính đầu ra tiếp theo, bạn lấy khối này và trượt nó sang một bên. Và một lần nữa, thực hiện 27 phép nhân, cộng 27 số, điều đó mang lại cho bạn đầu ra tiếp theo này. Làm điều đó cho số tiếp theo, cho vị trí tiếp theo, điều đó mang lại cho bạn đầu ra thứ 3, và cứ tiếp tục như vậy. Điều đó mang lại cho bạn số thứ 4, và sau đó một hàng xuống, và sau đó là cái tiếp theo, cái tiếp theo, cái tiếp theo, và cứ tiếp tục như vậy. Và bạn hiểu ý rồi. Cho đến khi cuối cùng, đó là vị trí bạn sẽ có cho đầu ra cuối cùng đó. Vậy điều này cho phép bạn làm gì? Chà, đây là một ví dụ. Bộ lọc này là 3x3x3. Vì vậy, nếu bạn muốn phát hiện các cạnh trong kềnh màu đỏ của ảnh, thì bạn có thể có bộ lọc đầu tiên là 1, 1, 1, trừ 1, trừ 1, trừ 1. Như thường lệ, và có kềnh màu xanh lá cây là tất cả các số 0, và có bộ lọc màu xanh dương là tất cả các số 0. Và nếu bạn có 3 cái này xếp chồng lên nhau để tạo thành bộ lọc 3x3x3 của bạn, thì đây sẽ là bộ lọc phát hiện các cạnh dọc, nhưng chỉ trong kềnh màu đỏ. Ngoài ra, nếu bạn không quan tâm cạnh dọc có màu gì, thì bạn có thể có một bộ lọc như thế này, trong khi 111, trừ 1, trừ 1, trừ 1 này ở cả 3 kềnh.
Vì vậy, bằng cách đặt bộ tham số thay thế thứ hai này, thì bạn có một bộ phát hiện cạnh. Một bộ phát hiện cạnh 3 x 3 x 3 phát hiện các cạnh ở bất kỳ màu nào. Và với các lựa chọn khác nhau của các tham số này, bạn có thể nhận được các bộ phát hiện đặc trưng khác nhau từ bộ lọc 3 x 3 x 3 này. Và theo quy ước trong thị giác máy tính, khi bạn có đầu vào với chiều cao nhất định, chiều rộng nhất định và số lượng kênh nhất định, thì bộ lọc của bạn sẽ có chiều cao khác, chiều rộng khác, nhưng cùng số lượng kênh. Và về lý thuyết, có thể có một bộ lọc có thể chỉ nhìn vào kênh màu đỏ, hoặc có thể là một bộ lọc chỉ nhìn vào kênh màu xanh lá cây và kênh màu xanh dương. Và một lần nữa, bạn nhận thấy rằng tích chập một khối 6 x 6 x 3 được tích chập với 3 x 3 x 3 cho ra 4 x 4, phải không? Một đầu ra hai chiều. Bây giờ bạn đã biết cách tích chập trên các khối. Có một ý tưởng cuối cùng sẽ rất quan trọng để xây dựng mạng neuron tích chập, đó là điều gì xảy ra nếu chúng ta không chỉ muốn phát hiện các cạnh dọc? Điều gì xảy ra nếu chúng ta muốn phát hiện các cạnh dọc và các cạnh ngang, và có thể các cạnh 45 độ và có thể các cạnh 70 độ? Nhưng nói cách khác, điều gì xảy ra nếu bạn muốn sử dụng nhiều bộ lọc cùng một lúc? Vì vậy, đây là hình ảnh chúng ta có từ slide trước. Chúng ta có 6 x 6 x 3 được tích chập với 3 x 3 x 3 cho ra 4 x 4. Và có thể đây là một bộ phát hiện cạnh dọc, hoặc có thể nó đã học được cách phát hiện một số đặc trưng khác. Bây giờ có thể một bộ lọc thứ hai có thể được ký hiệu bằng màu cam này, có thể là một bộ phát hiện cạnh ngang. Vì vậy, có thể tích chập nó với bộ lọc đầu tiên mang lại cho bạn đầu ra 4 x 4 đầu tiên này, và tích chập với bộ lọc thứ hai mang lại cho bạn một đầu ra 4 x 4 khác. Và những gì bạn có thể làm là sau đó lấy hai đầu ra 4 x 4 này, lấy cái đầu tiên, đặt nó ở phía trước, và bạn có thể lấy đầu ra bộ lọc thứ hai này và để tôi vẽ nó ở đây, đặt nó trở lại như sau, để bằng cách xếp chồng hai cái này lại với nhau, bạn kết thúc bằng một khối đầu ra 4 x 4 x 2. Và bạn có thể nghĩ về khối này, nếu bạn vẽ nó như một hộp, tôi đoán nó có thể trông như thế này. Vì vậy, đây sẽ là một khối đầu ra 4 x 4 x 2, là kết quả của việc lấy ảnh 6 x 6 x 3 của bạn, và tích chập nó hoặc áp dụng hai bộ lọc 3 x 3 khác nhau cho nó, dẫn đến hai đầu ra 4 x 4 sau đó được xếp chồng lên nhau để tạo thành một khối 4 x 4 x 2. Và số 2 ở đây xuất phát từ việc chúng ta đã sử dụng hai bộ lọc khác nhau. Vì vậy, chúng ta hãy tóm tắt các chiều. Nếu bạn có một ảnh đầu vào n nhân số lượng kênh. Vì vậy, trong ví dụ, đây là 6 x 6 x 3, trong đó n viết hoa là số lượng kênh. Và bạn tích chập với một f nhân f nhân, và một lần nữa, đây phải là nc giống nhau. Vì vậy, đây là 3 x 3 x 3. Và theo quy ước, cái này và cái này phải là cùng một số. Sau đó, những gì bạn nhận được là một n trừ f cộng một nhân n trừ f cộng một nhân, và tôi sẽ sử dụng nc phẩy này, hoặc nó thực sự là nc của lớp tiếp theo, nhưng đây là số lượng bộ lọc mà bạn sử dụng. Vì vậy, điều này trong ví dụ của chúng ta sẽ là 4 x 4 x 2. Và tôi đã viết những điều này giả sử rằng bạn sử dụng bước nhảy là 1 và không có phần đệm. Nhưng nếu bạn sử dụng một bước nhảy hoặc phần đệm khác, thì m trừ f cộng 1 này sẽ bị ảnh hưởng theo cách thông thường như chúng ta đã thấy trong các video trước. Vì vậy, ý tưởng tích chập trên các khối này hóa ra lại thực sự mạnh mẽ. Chỉ một phần nhỏ của nó là bây giờ bạn có thể hoạt động trực tiếp trên ảnh RGB với 3 kênh. Nhưng quan trọng hơn nữa là bây giờ bạn có thể phát hiện hai đặc trưng, như các cạnh dọc và ngang, hoặc 10, hoặc có thể 128, hoặc có thể vài trăm đặc trưng khác nhau. Và đầu ra sau đó sẽ có số lượng kênh bằng với số lượng đặc trưng bạn đang phát hiện.
Ồ, và như một lưu ý về ký hiệu, tôi đã sử dụng số lượng kềnh của bạn để biểu thị chiều mất mát này. Trong tài liệu, người ta cũng sẽ thường gọi đây là độ sâu của khối 3 chiều này. Và cả hai ký hiệu, kềnh hoặc độ sâu, thường được sử dụng trong tài liệu. Nhưng tôi thấy độ sâu khó hiểu hơn, vì chúng ta cũng thường nói về độ sâu của một mạng neutron. Vì vậy, tôi sẽ sử dụng thuật ngữ kềnh trong các video này để chỉ kích thước của chiều thứ 3 này của các bộ lọc. Vì vậy, bây giờ bạn đã biết cách thực hiện tích chập trên các khối. Bạn đã sẵn sàng để thực hiện một lớp của mạng neutron tích chập. Hãy xem cách thực hiện điều đó trong video tiếp theo.